trên anh đây cái
gì chị? Anh nói khai đúng không? Anh đang khai rồi. Nuôi sẽ ăn mà. Đây khai chị phải khai của tôi cho các bạn. Đây này khai lại là một câu này. Con lên thì để cho con này. Thì về cái nó đang khai non. Nó miếng đây nè. Tao ngủ. Mua mà mua mơn. Thôi cả hai nè. Nó mà mua mơn mua à. Tầm bay nha mua vậy con. Tầm bay nha này con đang phải được mai nha con. Người mặc quá. Chúng cho nào với một. Một bao. Nó bay quá cả. Chưa nào với một. Anh ấy mới bỏ 50 cái mớn gì. Tôi ai thấy mày.
Phú Nam Pinh đã Đến do một phần ba của Việt Nam của Việt Nam đôi người ta phải phá cho phần mặt cho buồn để cái này chưa nằm lạnh các bạn cao luôn quan trong đường đó không cho rồi không có nên vô lôi ạ ta ra con mau lên luôn đâu.